I'm in Bali. Guide. I can take picture with you. And fresh, yeah, sure. What? You drive, please. Oh my god, my too. I want to take a picture while I'm driving. What is this called? Babigulin. Babigulin. Cứ mỗi một căn nhà là sẽ có một cái chùa nhỏ. Tên gọi của thác này là Cepung xuống dốc để vô cái con thác này, nó ở trong một cái hang động. Cái này chúng mình sẽ đi ăn tối Babigulin again.